Rồi, hello mọi người, hello everyone. So welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác với Johnny nha. So in this video, I'll prove a point that I'm about to make right now, and I'm also will give you a 1 hour video after this one. It's like this one video is actually a long one, so I will prove my point that I'm about to make. Cái video này mình sẽ chứng minh cho các bạn biết một cái điểm mà mình sẽ dùng cái bài này mình sửa bài. Mình sẽ sửa bài hết 4 bạn trong lớp của mình và để chứng minh cái luận một cái điều mà mình sắp sửa nói với mọi người nè. Đó là điều gì? What is that point I'm trying to make? Đó là cái gì? Khi mà có sao thủy nghịch hành trên bầu trời thì ảnh hưởng thế nào đến cái chuyện mà khả năng giao tiếp, khả năng viết và khả năng nói. Các bạn thường là các bạn nào xin tập trung vào tiếng viết nha. Cho nên là một năm có 3 lần sao thủy nghịch hành. Sao thủy trên bầu trời nó đi ngược lại, mình sẽ thấy trên bầu trời đi ngược lại. Một năm 3 lần như vậy. Thì mỗi một lần sao thủy nghịch hành nó ảnh hưởng đến cái gì? Sao thủy nó tượng trưng cho sự communication, cái sự mà giao tiếp, thì là nó ảnh hưởng đến cái đầu và cái miệng. Tức là nếu mỗi lần nó nghịch hành như vậy, nó sẽ ảnh hưởng, nó sẽ làm cho mình cảm thấy như là mình suy nghĩ không có thông suốt, hoặc là mình dễ bị sai sót, mình dễ bị nước đổ lên trên laptop chẳng hạn, nước đổ lên trên điện thoại chẳng hạn, thủy mà. Nhưng mà phần đông nó sẽ làm các bạn suy nghĩ không được thông suốt và dễ bị lạc đề, dễ nói những cái lời mà gây tổn thương người khác, hoặc là dễ gây ra những cái lời mà nói những cái lời mà gây hiểu lầm, hoặc là cái lúc mà bạn viết nó rất là dễ bị ban điểm thấp hơn nha. So basically the point I'm trying to make is when Mercury, the planet Mercury in the sky is going retrograde. That's when your mind and your mouth, your head and your mouth, it's going haywire, and basically it's not going well. So when Mercury goes retrograde, you start to think you start to think unclearly, like you don't think clear, and also you communicate that you talk to others in ways that can possibly cause miscommunication and misunderstanding. Also, when you do essays, there can be a lot of problems with your essays compared to normal days, okay? So in 1 year, typically Mercury goes retrograde 3 times. That's when a lot of things can happen, and it can lower your writing and your speaking score in IELTS a lot. And this is the point I'm trying to make in this video, okay? So these essays were made probably in around 7 days from the 6th of May or the 7th of May, okay? Cái video này được các bạn viết là cỡ khoảng trong vòng 7 ngày trước cái ngày 6 tháng 5 này, tức là cỡ từ 30 tháng 4 cho đến ngày 6 tháng 5 tức là vào đúng cái kỳ mà sao thủy nó nghịch hành ở Kim Ngưu. So basically these 4 essays were made by my students from the April the 30th until May the 6th, which is exactly when Mercury is retrograde in Taurus, okay? And this video will prove how harmful a Mercury retrograde is to their writing abilities, okay? Cái video này chứng minh được là cái sao thủy nghịch hành nó gây hại thế nào đến cái khả năng mà các bạn viết lách. Okay, normally this class is actually very well. If you have followed my videos, you know that these students, their levels are actually about 6.5 or some even to 7 already. But in this essay, none of them achieved that band 7. A lot of them is like 5, 5.5, okay? Only one of them is about band 6 or 6.5. Because they wrote this essay under the effect of Mercury retrograde, okay? Cái lớp này nếu mà các bạn IELTS 40 này, nếu mà các bạn theo dõi video của mình, các bạn sẽ thấy rõ là trình độ các bạn cũng cỡ khoảng 6.5 đến 7 chấm rồi. Nhưng mà khi các bạn viết một cái bài dưới cái sao thủy nghịch hành cái thời kỳ 3 tuần đó thì là cái
điểm các bạn nó bị tụt xuống cỡ nào? Cỡ khoảng 5,5 thôi. Hoặc là cùng lắm có một bạn duy nhất được lên 6.5 nhưng mà cũng khó. Alright, so that's the point I'm trying to make, okay? Watch this video to the end and you will understand why. Các bạn ráng cố gắng coi cái video này đến lúc cuối, các bạn sẽ hiểu được tại sao thôi. Okay. Okay, welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn vào video khác của Johnny nha. So today we have 4 essays to correct. And this is class IELTS 40 now. So class IELTS 39 has already, they finished the study already. So I moved Mr. Trung and Mr. Ng into class IELTS 40. Right, so we have 4 essays now. This is Cam 12, Test 8, Writing Test 2, okay? Writing Test 2 của test số 8, Cam 12 là cái bài cuối cùng của Cam 12 luôn á. The last test in the Cam 12 book. Okay. Writing Test 2. Some people believe that allowing children to make their own choices on everyday matters, such as food, clothes, and entertainment, is likely to result in a society of individuals who only think about their own wishes. Other people believe that it is important for children to make decisions about matters that affect them. You have to discuss both these fields, okay, and give your own opinion. Cái bài này các bạn phải discuss cả hai cách nhìn nhận này luôn và cho nhận định cá nhân của các bạn. Một số người tin rằng cái chuyện mà cho phép trẻ nhỏ tự lựa chọn về những cái vấn đề hàng ngày, ví dụ là tự lựa chọn đồ ăn, quần áo và chuyện giải trí, thì có tiềm năng dẫn đến một cái xã hội của những cá nhân mà chỉ có nghĩ về những cái mong ước của riêng họ mà thôi. So what does it mean? Individuals who only think about their own wishes, which means they are selfish, okay? They don't care about the other people's wishes. Tức là nó dẫn đến những cá nhân mà không hề biết suy nghĩ về những cái mong ước của người khác, chỉ biết ích kỷ thôi. Okay. Other people believe it's important for children to make decisions about matters that affect them. Một số người khác tin rằng rất là quan trọng để cho trẻ nhỏ nó quyết định về những cái vấn đề mà nó ảnh hưởng đến chúng. So basically, these two views are not contradicting, okay? Hai cái cách nhìn nhận này không hề đối nghịch nhau nha mọi người. So one is like, if you allow them to make their own choices, it might create a selfish society. The society of individuals who only think about their own wishes. But the other one, they say that we need to allow children to make decisions about matters that affect them because it's important for them. Nó tiếp diễn của nhau chứ nó không hề đối nghịch nhau nha. It's actually continuous. It's not opposing, you know. So be careful when you write it, okay? Now let's see you. Oh wait, let's see Mr. Trung because he asked me to correct his writing first. And he has to go early. Okay. It is believed that allowing children to have their own decision on what to eat, to wear, to play. Cái này nó hơi bị kém về cái văn phong nha. This is a bit worse in terms of word use, okay? And this is written language, okay? Be careful. Văn viết nha, cẩn thận. On decision on what to eat, what to wear. Well, let's just, okay. If you paraphrase to what to eat, to wear, and to play, it's actually decreasing. It's a declining way to paraphrase it, okay? It's not helping. Mình paraphrase kiểu này là giống như kiểu nó làm giảm cái mức độ trịnh trọng xuống, nó không hề giúp gì luôn nha, cẩn thận nha. To have nó phải làm sao các ban điểm nó tăng lên chứ đừng có để giảm xuống. Bằng cách dùng những cái cách nói mà nó trịnh trọng hơn. To have their own decision on food, what to wear, clothes. Just keep the same words, okay? And entertainment. Thực sự không hề vấn đề gì nếu mà mình lặp lại một vài từ, không sao đâu. It's actually okay to repeat the same words
sometimes too, but actually don't repeat too much. Đừng có lặp lại quá nhiều thôi. Possibly creates. Yes, possibly. Very good. So whereas civilians. Civilian has a meaning of people who doesn't have anything to do with the government or the army. But in this case, individuals, I don't think you should change individuals to civilians. Civilian là dân thường, tức là những người không làm gì liên quan quân đội hoặc chính quyền. Nhưng mà em biến cái chữ cá nhân, những cá nhân individuals and civilians nó kỳ lắm. Cái nét nghĩa nó đổi rồi. So the meaning is actually different if you change from individuals to civilians, you know, so don't do that. Create a society where where people, let's just use the word people, okay, only think about their own wishes. Meanwhile, a contrary idea, một ý tưởng đối nghịch, focuses on the important to decide on what affects them. Decide on what affects them, which I do support for the sake of their own well-being, mà tôi thực sự ủng hộ vì cái lý do cái sự khỏe khoắn, cảm thấy tốt của chúng. Letting children decide on their own food, clothes and entertainment may result in. Lặp lại này. Here, if you put this one here, it's actually repeating, so we have to change it, okay? We have to change it because you repeat food, clothes and entertainment already. So decide on well, you don't have to repeat these things. Không cần phải lặp lại này because in the opening we already said about them, you know. We already mentioned. Decide on issues related to them. Quyết định về những cái vấn đề liên quan đến chúng đi. May result in a society where people think about their own wishes. So here you can change to result in a selfish society, for example. A selfish society where the concerns and desire, cái mong mỏi và những cái lo lắng. Desire, concerns, basically you can replace wishes with desire or concern. Những cái điều ước hay là điều mong muốn hoặc là sự lo lắng, yeah. Where the concerns and desires of many are ignored. Dẫn đến một xã hội mà ích kỷ, nơi mà cái sự lo lắng và cái mong ước của nhiều người bị bỏ qua, chẳng hạn vậy. It's not wrong to have wishes for oneself. Bây giờ thì dùng wishes được nè. Now you can use wishes, okay? Because it's not repeating anything. Tại vì nó không có lặp lại gì cả. For oneself and choosing the smallest daily things is one baby step. And choosing the smallest baby thing is one baby step. Guiding a person to build up their independence to achieve what they want or need. Okay. Ủa, cái đoạn này nó ủng hộ cái luận điểm vậy Trung? Does this one support your point? Đang ủng hộ đó thầy. What? Đang ủng hộ đó thầy. What? You said this one it's supporting this point, really? Yeah. Okay. Yeah, but we are trying to prove that in a society where people only think about their own wishes. But what you're talking about
It's what's good for children. It has nothing to do with the point you're trying to prove. Không liên quan. Tại vì cái luận điểm này là em đang chứng minh được là làm sao nó sẽ có thể tạo được xã hội mà toàn những người chỉ biết mình thôi. Nhưng mà những luận điểm này, những cái này em đưa ra thì nó lại nói là nó tốt cho trẻ nhỏ. Không có liên quan. Có thấy lạc đề không? Những cái điểm nhỏ như vậy mà nó không có liên quan gì đến cái luận điểm chính. Bị điểm cohesion lắm luôn á. If your subpoints, if like your supporting sentences does not support your main point very well, it's very bad for your coherence and cohesion point. Okay, very bad actually. So basically, main point is not well supported. Be careful. Thấy chưa? Đọc kỹ lại đi, các bạn thấy được là rõ ràng là cái luận điểm chính nó không được ủng hộ tốt. Tại vì những cái điểm này nó chỉ là nêu là tốt cho cá nhân như thế nào thôi, chứ còn trong đây mình đang chứng minh là nó tạo ra xã hội như thế nào mà. Những người ta không quan tâm đến người khác chẳng hạn. See, you need to rewrite this one. That's why. On the other hand, children are not fully developed, so the decisions could be wrong. For instance, many of them like cái like này chấp nhận được, tại mình có nghĩa là thích chứ không phải là giống như là trong kiểu mà spoken language. Like here is okay because it means the people like something. Not like, in spoken language way, Sugary things, superhero suits, and weapons. Toy weapons, I think. Let's just say toys, okay? It's more appropriate if you say toys, because weapons mean things that can kill people. Vũ khí là những thứ có thể giết người. Nhưng mà cái chữ toy sẽ phù hợp hơn nhiều. Đồ chơi thôi. These are not good for health, inappropriate for school, and harmful to surrounding people. Therefore, when it comes to making decisions, maybe you can say toys that resemble weapons. Những cái đồ chơi mà nó nhìn giống như vũ khí á, toys that resemble weapons. So this is not good for health. Yes, true. Inappropriate for school and harmful to surrounding people. Therefore, when it comes to making this decision, children still need parental support. Cái luận điểm này nó chứng minh được là không nên để cho trẻ nhỏ tự quyết định nhiều lắm. This paragraph prove that it's not good to let children make decisions. From my end, I do stand for, tôi đứng về phía of letting children choose what they want, but senior guidance. Senior mean người già nha. Senior mean old people. Be careful. So let's just change to proper guidance, okay? Cái sự mà dẫn dắt phù hợp lý must be accompanied. Interface or solve the issue, but with a right choice made, it's possibly boost one's self-esteem, giving children more confidence in their own abilities. With a high sense of achievement, children are happier and more able to become invaluable adults. Những người lớn vô giá hả? Dạ đúng rồi thầy. Cái nói chung là cái tính từ này không phù hợp. I don't think invaluable here is good. Với cảm giác thành quả đạt được cao, trẻ nhỏ hạnh phúc hơn và thành công hơn trong cuộc sống, chắc không? Are you sure with a high sense of achievement, people always will be happier?
Có chắc không? Có nhiều người không chắc đâu nha. Maybe. Likely to become. Có xu hướng thôi. Likely to become happier and more successful in life on their way to become. Những người lớn có ích cho xã hội. Like let's just say that adults that are contributing a lot to the society to become invaluable, vô giá, những người lớn vô giá đó, kỳ lắm. It sounds weird to say to become invaluable adults. Let's just say to become adults that become adults who contribute to the society. On their way to becoming, yeah, on their way to becoming adults who contribute to society. Nói chung là cái cách sử dụng từ còn nhiều vấn đề lẫn cẩm. Your word usage, your vocabulary is still a bit problematic, yes. Okay, just a moment, please. All right, so in short, both fields sounds valid. Nghe có vẻ valid rồi. Sau văn nói là spoken language, you see. Both field appears to be valid. Có vẻ như valid. Appear to be valid, yet. Trời ơi, sao văn nói quá vậy nè. Why is it so spoken language? We could not take the one of them to the extreme. Yet did not take one of them to the extreme. What do you mean by this one? I don't understand. Ý chung này là sao? What do you mean this one? Ý là không có nên nghe theo hết, không có kiểu như là không có quá cực đoan về những cái view này cũng có cái đúng, cái view này cũng có cái sai á. You mean both of these views has their merits, right? They are all good and or bad. Yeah. Both appear to be valid and appear to be valid and have their own merits. Nó có những cái điểm tốt của riêng nó. Children or future citizens need to have their own wishes and support when making a decision to proceed in life. Đương nhiên là tự nhiên thì ai mà chẳng có wishes của riêng mình. Of course, naturally, everyone have their own wishes. If you say like this, it's a bit nonsense, you know, nghe hơi bị vô lý. Ai mà chẳng có wishes của riêng mình. Tại sao phải lại cần có những cái wishes của riêng họ là sao? You know. General citizens need to be allowed to make decision for themselves. Anyway, okay, I'll let it slip. But to be honest with you, okay, your essays does support your point, yes, but this paragraph is totally off. Okay, you have to rewrite this one. Phải viết lại đoạn này. And so word usage is not that great. I think this one is about band no, it's about band 5.5, I think. Because of this one, you know. And also there are a lot of places where the meaning isn't clear. Rất là nhiều chỗ mà cái ý nghĩa nó không có rõ ràng. Tục số 35 rồi nha. 35 năm rưỡi rồi. Alright, so next one. Who's the next one then? Okay, I'll go to you then. Okay, some people opine that. Okay, I have seen this word a lot. But I was wondering if this word is okay. It's very formal. Opine is the verb of opinion. Động từ cho opinion đó. The
dùng đúng không thầy? Well, yes, you can use it. Yeah. Formal, okay? It's necessary to let children decide for themselves daily matters affecting them. We also to externalize that. Externalize, đưa ra ngoài, tức là express, right? Externalize means express, right? Yes. Express feelings, especially bad feelings such as anger. Thể hiện ra được. Thể hiện được cái cảm giác, cảm nghĩ của họ. Okay, Trung, you can go now. Happy weekend, you know. That it could contribute to future society with those who only care about their wishes. Contribute to một cái xã hội tương lai. A future society with those who only care about their wishes. Care about, be careful with this phrasal verb, okay? Cẩn thận với mấy cái phrasal verb này nha, nó sẽ làm không cái trịnh trọng nha. Phrasal verbs actually make the essays less formal. So be very, very careful. Okay. Moment, please. Okay. It's necessary to let children decide by themselves daily matters affecting them, wills or to externalize that contribute to a future society with those who only care about their wishes. While admitting the benefits of self-decision making, trong khi thừa nhận những cái ích lợi của chuyện tự tạo ra được cái quyết định của riêng mình, I tend toward the latter view. Okay, very good. Your writing is getting better. Good. Yeah. Justifiably, một cách minh chứng rõ ràng. It's worthwhile being independent of others in terms of personal matters. Rất là đáng để trở nên không phụ thuộc vào những người khác khi nói về những vấn đề cá nhân. It's worthwhile. Having autonomy in thoughts, có cái sự mà tự chủ về suy nghĩ và hành động. Cái bài này Dương đầu tư suy nghĩ và các thứ rất là nhiều. I can feel that you invested a lot of time and effort into this essay. Very good, Dương. How long did it take you to do this one? It's long, really long. There you go. But even though the quality of this one, the quality of this essay seems good, but let's see how things goes, okay? Okay. Having autonomy in thought and action can help offsprings. Offspring, offspring is a word that has something to do with, you know, family, with having babies, with relationship in the same families, you know. Cái offspring nó có nghĩa là con cái, theo cái ý nghĩa mà sinh đẻ ra xong rồi trong phá hệ gia đình như thế nào, you know. Yeah. So I don't think offspring is the right word here to use. Oh. May help let's just say may help people, okay, become conscious of the responsibilities related to decisions they could bear, để giúp con người ta trở nên có ý thức về những cái trách nhiệm liên quan đến những cái quyết định mà họ cần phải gánh vác. They could bear, for example, should they like certain leisure activities? Nếu họ là cái giống như đảo ngữ vậy, this is like inversion, isn't it? Should they like certain leisure activities, they will have to accept responsibility for not spending enough time on studying at school. Therefore, it helps them know how to arrange your time.
Arrange time thì đủ rồi, just arrange time. For do arrange time. For doing a mixture of both. A mixture là dung dịch nha. Trong trường hợp này là mix thôi. A mixture is a solution, you know, like a chemical solution, một cái dung dịch mà hóa học. A mixture is when you mix the two things that they do not really mix, because like for example, sand and water does not mix. That's a mixture. But in this case, a mix is a right word, okay? Mixture là dung dịch, sao là hỗn hợp chứ? Khi mình trộn hai cái mà không hòa với nhau được, nó mới gọi là mixture. Trong trường hợp này là một sự trộn lẫn, làm a mix thôi. We're doing a mix of both. Okay. Also being an autonomous individual. Autonomous. Let's check the word autonomous, because I feel like something's wrong here. Independent, have how to make your own decision. Tự chủ, okay. Because there are other meanings behind the word autonomous, you know. Tự động hóa theo kiểu mà máy móc hoặc là một cái tổ chức nào đó, mà nó có nghĩa là tự động hóa về cái chuyện mà có thể tự quyết định được nè. Okay, so it's good. Furnishing. What furnishing? Hardly facilitates furnishing children with a problem-solving skill. Furnish. To furnish means like to buy furniture for a place, you know. Mua nội thất cho một nơi hả? Dùng từ này nó hơi bị kỳ. To furnish. To supply, to furnish also means to supply or provide something needed. Right. To provide something. It's a formal word, okay. Okay, I see. Okay, cung cấp ai đó với cái gì đó. With a problem-solving skill for the future life as adults. When getting involved in... Phrasal verb nè, cẩn thận. Phrasal verb. When getting involved in matters... Let's just not use getting involved, you know. Let's just say when being involved in, okay. Because got, it's informal. Should not be used in writing language, you know. Written language. Cái get got á, mấy cái phrasal verb á, thường nó sẽ không có trịnh trọng, không nên sử dụng cho văn viết nha. When being involved in matters affecting them, youngster could be in a phase of problem, which forces them to cope with them and find appropriate solutions. Okay. Nhưng mà cái luận điểm này á, nó không có rõ ràng là cái đầu tiên, cái phần đầu tiên, cái view đầu tiên nha. This point of view, I think it's unclear compared to the view you're trying to prove here. The first view is allow children to make their own choices. Okay. Okay. Nên có một cái câu để mà mở đầu, khởi đầu rồi mới có cái câu này. I think you should have like one leading sentence like this. Justifiably allowing children
to make their own decisions about related matters does have its merits. Cái chuyện cho phép trẻ nhỏ quyết định riêng của nó cũng có những cái lợi ích của riêng nó. And then câu tiếp theo mới là rất đáng để trở thành độc lập. Em hiểu không? Tại sao không? Tại vì cái khúc này á, nó nói rõ ra là mình đang ủng hộ cái view này như thế nào, và cái chuyện cho phép trẻ nhỏ tự make decision nó mới dẫn đến chuyện là độc lập ở những người hỏi những người khác về những vấn đề cá nhân. Đó, Dương hiểu không? Dạ. Nó nối ý, chứ nếu mà ngay đầu tiên em quất vô cái là độc lập người khác trong vấn đề cá nhân, nó sẽ bị hỏng về cái logic nha. So this sentence is important because you have to present the essay, point that the essay trying to make here before you can go into saying that independent of others in terms of personal matters. This one leads to this one, okay? Yeah. But if you only present this one at first, at the beginning of a paragraph, people will be like, what? The logic, you know, there's a gap. You understand what I mean, right? Yeah. So this one is very important. Careful. This sentence is extremely important here, okay? Alright. And also, this one a bit too long, I think. Bạn hơi bị quá dài. However, autonomy at an early age. Like children. Uh-oh. Like. Dương ơi. Like. Bài nào cũng dính. Chỉnh sao? How can you fix that? Familiar. Same as. Can result in a potential risk of making children become victims of their selfishness. Cái sự tự chủ quá ở cái tuổi mà còn rất nhỏ có thể dẫn tới một cái mối nguy cơ tiềm tàng của chuyện biến trẻ nhỏ trở nên nạn nhân của cái tính ích kỷ của riêng nó. Making children become victims of their own selfishness. Cái này nó sẽ làm rõ hơn nghĩa. This one, the word own here, make the meaning more clear. Indeed. Including like and dislike. The more irrational decision, nó càng nhiều những quyết định mà không phù hợp, quyết định mà không có suy nghĩ rõ ràng. Okay. In a worst case scenario, trong trường hợp xấu nhất, they might be considered to be humans who do not have care in the world, in the eyes of people. Care in the world. Who do not have any care in the world, in the eyes of people. Trong con mắt người khác, những người mà không có quan tâm gì hết.
Besides, one of the drawbacks of this is an attitude of indifference. Cái thái độ mà giống như là tôi mặc kệ, tôi bơ luôn, không quan tâm. Attitude indifference to virtually everything, not affecting them, which makes them isolate themselves from other people in place of integrating with society. Trong cái vấn đề của chuyện mà hòa nhập cộng đồng, hòa nhập xã hội. Being lacking experience, being lacking experience. Is the main reason for that. Cái khúc này nó để làm gì? What is the meaning of this part? Can you explain? You? Yeah. Can you explain this part? I don't understand. Your microphone's not on, maybe? Oh, yeah, it's on. But I still don't understand this part. Nó chưa đủ trưởng thành. Hmm? Being thiếu cái gì đó. Being lacking in experience. Lacking is an adjective, you know, so you use being. Good, but you need a preposition in here, okay? Lacking là tính từ thì dùng chữ being đằng trước là đúng. Being lacking in experience because of not reaching puberty and adolescence is the main reason for that. So, okay, so this one, it's like, how many? 119. 119 chữ. And this one, it's almost the same. Yeah, but how can you prove that you tend toward the latter view if you write both of them equally? Làm thế nào em minh chứng được là em hướng qua cái là cho trẻ nhỏ tự quyết định, trong khi đó cả hai cái em đều viết bằng nhau? You know? How could you do that? Come on. Nghe hơi khó. For the aforementioned reason, we should not let children dùng nhiều đại từ nhân xưng quá nha. You're trying to use a lot of personal pronouns here. Ủa cái gì thế này? You tend toward the latter view, which means allowing children to make decision, and then at the end you say we should not. What do you mean? Nó bị contradicting, nó bị đối nghịch nè. Thấy không? Đối nghịch không? Một bên thì nói là chúng ta không nên, một bên nói chúng ta nên, là thế nào? Nguyên cái khúc này là bị trừ điểm về cái cohesion lắm luôn rồi đó. A bad cohesion and coherence point because contradicting points. What? Coi lại, viết lại phút nào. Whether parents should give their children the freedom to make their own decision. Well, this essay doesn't concern who give children the right to make their own decision, you know. Cái bài này nó không có nói được là ai cho trẻ nhỏ cái quyền quyết định đó, cho nên là em dùng chữ parent là em giới hạn cái bài này rồi, là không đúng rồi đó. So if you mention parent, you are actually limiting the scope of this essay, which is not good, you know. So try to use passive form, dùng dạng bị động để mà nó ẩn đi cái đối tượng thực hiện hành động. Whether children should be given the freedom to make their own decision or not is a debatable issue. Dùng nhiều cái dạng bị động hơn nó sẽ làm mình dễ dàng hơn rất nhiều thứ nha.
Ok. Rồi lại parents nè, em hiểu sai ý rồi Phúc ơi. You misunderstand a lot. Oops. Cái khúc này nó không có đóng vai trò gì cả. Trong khi một số cha mẹ nghĩ rằng cha mẹ nên cho phép trẻ nhỏ để quyết định trong cái tuổi ấu thơ. Ủa liên quan đến childhood đâu. It's nothing to do with childhood here. When to make decision? No, it doesn't have anything to do with that. So this part is lag day. This part is off topic. I'm against this opinion due to the possibility of developing selfishness. Vấn đề phát triển sự ích kỷ. When teens are given rooms to, well, children. Remember that children are not teenagers, okay? Teenagers is 12, 13, 14 years old. Children is before 12 years old, okay? Trẻ nhỏ phải dưới 12 tuổi nha. Còn teenager là 12, 13, 14 rồi. So, in this essay, a lot of things are wrong, okay? Cái bài này rất là nhiều thứ nó sai luôn. First thing is the scope. Who you're talking about? Teens or children? Second is who give the children the freedom? You're misunderstanding a lot. Hai vấn đề chính ở đây là gì? Em dùng cái đối tượng quyết định đó chính là trẻ nhỏ hay là teen hay là ai? Cái đề bài nó không nói tới. Thứ nhì, đó là em dùng cái chữ parent như vậy là em hiểu sai đề rồi. Đề bài nó không hề nói là ai cho trẻ em cái quyền đó cả. Riêng hai cái này thôi là biết là đề nặng rồi đó. Only these 2 points is enough for me to lower your task response point a lot to about band 4. Now, are given room to make their own decision. Their brain learn how to make hard choices. Quyết định những cái quyết định khó khăn. And both sides their decisions. I think both sides their options is actually because they haven't made a decision yet, you know. Tại vì nó phải so sánh cân nặng, đong đếm hai cái lựa chọn đó chứ nó chưa có quyết định mà. It's both sides their option because they haven't made a decision yet. They're still choosing, you know. More importantly, it helps them reduce the stress of feeling helpless or controlled by someone else. Đúng rồi, giảm cái lo lắng căng thẳng của chuyện cảm thấy như là mình không làm gì được hết hoặc là bị kiểm soát bởi người khác. In schools, this one seems like what is that called? An example. Này có vẻ nghe như là một cái example. Boosting self-reliance and independence when they're listening. Explain the purpose of this assignment and seek feedback about the helpfulness of their homework. Spoon feeding them thay vì là cứ bón kiến thức cho nó. Spoon feeding them. It also foster a mentor relationship and demonstrate respect while growing the students. I think the right word is developing. Cái từ phù hợp ở đây phải là phát triển cái kỹ năng suy nghĩ thấu đáo. While developing the students' critical thinking and problem solving skills. Yes, but this whole thing nhưng mà cái đoạn này nó nói là trường học làm gì giúp cho trẻ nhỏ cái gì đó. Nó giống như là nó nêu lên là trường nên làm gì chứ không có phải là kiểu mà cho trẻ nhỏ tự quyết định nó sẽ đem lại lợi ích gì, you know.
Cái đoạn này em nói về trường học làm được những gì cho trẻ nhỏ, chứ nó không có phải là nó tập trung vào cái chuyện nói là cho trẻ nhỏ tự quyết định thì nó đưa ra được những lợi ích gì. Để em hiểu không Phúc? Yes. Cho nên cái khúc này không phù hợp nha. So this part is inappropriate because it doesn't actually talk about the benefits of giving children the freedom to make their own decision, but it talks about what schools does to people. So this part inappropriate. Cái khúc này nó không phù hợp nha. Okay. Although parents, like not the parents, oh, the children to experience everything possible. Mặc dù cha mẹ nợ trẻ nhỏ cái trải nghiệm bất kỳ những gì có thể. Khúc này lạc ra rồi. This one has nothing to do with the essay. Letting children decide on every decision all the time is an irrational thing to do. Cho trẻ nhỏ quyết định về bất kỳ quyết định nào tất cả mọi lúc là một điều mà không hợp lý để làm. Irrational. Since teens are not mature. And then teen, you see. Children are not teens, be careful. Nhớ một điều gì đi. Teen không phải children nha. Đối tượng của cái này là sai rồi. Since teens are not mature enough. Let's just say they, okay? They're not mature enough to deal with the true realities of... To deal with phrasal verb again. Remember, phrasal verb is not formal. Nhớ không? Coi đi coi lại những cái video, làm đi làm lại những bài này nha các bạn. Chứ không phải xong cái là thôi đâu nha. Try to rewrite the essays and watch the videos, okay? To learn from your mistakes. Come on. Not mature enough to face the true realities of real life. They usually rush to a decision and then encounter many unexpected consequences. Is that they may become more selfish. Có thể thôi nha. Only maybe become more selfish because they may never take the benefits of others into consideration. Không bao giờ cân nhắc những cái lợi ích của người khác vào đây. For instance, children who are at library to eat, wear and play whatever they like. Cái này là kém hơn nè, xem cái cách sử dụng từ kém hơn nè, kém 3 điểm hơn nè. This is bad in terms of vocabulary. Lower your band score down, you see. Who eat, who have meals, or
play games at library? Let's just say who have meals or play games at library, okay? It sounds a bit more formal. Nó nghe có vẻ trịnh trọng hơn. Have meals or play games at library. Liberty or library, careful. Sai từ thấy chưa? Whatever they like, we'll never think of. Never think of whether the parent can afford the interest or share the same taste. Không hiểu. Ví dụ những trẻ nhỏ mà ăn chơi hoặc là mặc đồ ở thư viện, what the hell? Ở thư viện sẽ không bao giờ nghĩ liệu mà cha mẹ chúng có thể chi trả được những cái lãi suất của chúng, hoặc là cùng cái gu như chúng. What? Có liên quan gì? Is it related? No, it's not. You have to say something to take the benefits of others into consideration. Like for example, you can say children who have meals or play game at the library usually do not care whether others have to study hard for exams, and that can create conflicts, for example. Đó, ví dụ như em viết cái ví dụ cho cái luận điểm này nè, không bao giờ xem xét lợi ích của người khác, thì mình có thể ghi là những bạn mà ăn hoặc uống hoặc là gây ồn hoặc chơi bời trong thư viện có thể không bao giờ quan tâm đến cái chuyện người khác phải thi final exam, phải học chết mồ luôn, thì điều đó có thể gây ra mâu thuẫn và có thể đánh lộn với nhau chẳng hạn, ảnh hưởng đến cả hai đôi bên chẳng hạn. Đó, cái đó nó mới là ví dụ chưa đúng nha. That is the right example, but this one it has nothing to do with this point. Cái ví dụ không liên quan luôn á. So all of those things, how much you think you should receive? What's the band score you think you should receive? Sau tất cả mấy điều đó, em nghĩ em xứng đáng được band điểm nhiêu? Đó. 5. Answer me, Phúc. 5. I would say 5.5 or 5, yeah. I think 5. Yeah, good. You are brave. Because you look at your weakness and you accept it. That is a brave thing to do. Tự nhìn vào cái lỗi sai của mình và chấp nhận nó. Đó là một cái điều rất là... Sorry? Đó là một cái điều mà khá là dũng cảm. Sorry? I think there's 4. Yeah, but many people are not strong enough to look at their weaknesses, you know? And they lie and they just cry or they object to those things. Nhiều người họ phản đối, họ khóc, họ la, họ không chịu. Tại vì họ không đủ cái sự can đảm để nhìn vào cái sự kém cỏi của họ. You know? But you are brave, I think. In conclusion, it's true that there's a range of benefits when children are free to decide some daily matters. Just some. Let's just say related daily matters. Những cái vấn đề có liên quan đi. I believe too high autonomy sometimes reversely affects the development. Tôi nghĩ rằng cái tự chủ quá cao đôi khi nó ảnh hưởng tiêu cực đến cái sự phát triển của chúng. Ủa, cái bài này có nói gì về sự phát triển của trẻ nhỏ không vậy? Does this essay have something to do with the development of children? It has nothing to do with that. Nó không có liên quan sự phát triển trí lực, thể lực của trẻ nhỏ đâu nha. So this one is once again lạc đề, thấy chưa? Mỗi một cái lạc đề này.
You need to rewrite it. Okay, this video might be a good example of how you can be out of topic. Chắc nên đưa cái video này là một cái ví dụ tốt của cái vụ mà làm thế nào con người ta có thể bị lạc đề. And then hopefully you do better. Assume that giving permission to make their own decision on common issues. Những vấn đề thông thường hả? May lead to society with selfish individual and who think that it is critical for youngsters to participate in decision-making process matter of the effect them. Cái khâu này nó quá phức tạp nha Tường. This is a bit too complicated. Có một cuộc tranh luận về những người mà coi rằng cho trẻ nhỏ cái sự cho phép tự quyết định riêng của chúng về những vấn đề thông thường có thể dẫn đến một xã hội với những cá nhân ích kỷ và mà là người nghĩ rằng nó tối quan trọng cho những người gì đó. Cái khúc này nó nghe kỳ kỳ lắm. This one sounds very weird, you know. Sounds really weird. Có thể video này là một cái bằng chứng để mà chứng minh được rằng khi sao thủy nghịch hành, cái đầu các bạn có thể suy nghĩ có thể bị lạc đề như thế nào. Maybe this video is a good example of when Mercury goes retrograde, you can go off topic a lot. Oh, that's a good idea. Okay. Personally, I believe that there should be a balance between allowing children some independence and limiting their everyday activities. Tôi tin rằng nên có một cái sự cân bằng giữa chuyện cho phép trẻ nhỏ một số cái sự độc lập và giới hạn những hoạt động hàng ngày của chúng. What? Limiting their everyday activity, what do you mean? Okay, allowing children some independence, yes, that is allowing them to make their decisions, yes. But about limiting their everyday activities, it seems off. Nghe lạc ra nè. Cái chuyện cho phép trẻ nhỏ một số sự độc lập tức là cho nó tự quyết định. Nhưng mà cái khúc mà giới hạn những hoạt động hàng ngày của nó có liên quan gì không? Không. Tường ơi, are you there? Hello? Hi. Are you there? You understand what I'm talking about? Yeah. Cảm giác như ngày hôm nay ít nhất các bạn cũng phải có ít nhất một vài cái chỗ bị không liên quan. Well, never mind. Things happened. Don't worry. On the one hand, permitting children to decide their daily things. What daily things? This sounds vague. Nghe khá là chung chung. Tự nhiên câu đầu tiên của đoạn. Một mặt thì cho phép trẻ nhỏ để quyết định cho những cái thứ hàng ngày. Thứ hàng ngày nào? Nghe rất chung chung luôn. Sounds very vague here. To decide their daily issues. Might convince them that they are allowed to do anything they desire, huh? And they may become more egotistical. Có cái tôi quá lớn.
and self-centered, lúc nào cũng nghĩ bản thân hết. In their adulthood. Trong cái trường phái suy nghĩ này. Get used to. Get used to, it's informal, okay? Không trịnh trọng nha. If children are so familiar with getting things, quá quen thuộc với chuyện có được những thứ chúng muốn mà không có bất kỳ sự cản trở nào. Let's just try desire, okay? Without the restriction, consequently, there might be a lack of mainstream value. Có thể có sự thiếu những cái giá trị chính thống. And consideration for needs, và sự cân nhắc cho nhu cầu của người khác trong xã hội mà chúng lớn lên. In the society they grow up in. Okay. Standing to this reason, naysayers. What is naysayers? Let me check this word. Naysayer is often disapproving. Cái từ không vui vẻ gì. Someone will say something is not possible, not good, or will fail. Những người mà cứ hay bàn lui á. Naysayers strongly oppose the idea of opportunity to make choices freely. Okay, so this paragraph actually support the fact that you should not allow children to decide. Okay, it could create a society with something egotistical and self-centered. Nói chung là cái đoạn này bạn viết cái task response tốt và cái điểm cohesion tốt. In this paragraph, you are on point. Okay, and then your task response and cohesion is actually quite good here. Okay, on the other hand, the supporters of giving children authority in making decisions relevant to themselves think that if the children wait, cái này là danh từ, this is a noun. If children, không có the ở đây, đâu có xác định trẻ con nào đâu. It's not definite which children you're talking about here. So if children have the liberty, có được cái sự tự do to decide personal things, lại chung chung nè, vague again, personal matters. Thứ gì? Đó là vấn đề cá nhân, ok? They tend to be more mature and dependable. Có thể phụ thuộc vào được dễ dàng hơn, người khác phụ thuộc dễ dàng hơn, và chúng cũng trưởng thành hơn nữa. Since they can handle and control majority of matters in their lives. Đúng rồi, viết tốt cho chúng nè. Những cái này là tốt cho trẻ nhỏ nè. These things are good for children. Okay, good. Undergo the consequence of their choice. Trải qua những cái hậu quả sự lựa chọn của chúng. They will become more responsible in the future. Tự nhiên số chỗ này tự nhiên they would make là sao? Why this one is they would make and ruminate what? Hence.
Vì thế đi, nó thiếu một cái từ nối nè. There's a lack of linking words here, linking devices here. More responsible for the future. Hence, they would make and ruminate. Forgot what ruminate means. And think carefully for a long period about something before undertaking another decision. If children are not allowed to decide something on their own, they would likely become fragile-minded. Có thể trở nên một cái gọi là cái đầu nó non nớt, hoặc là cái đầu nó dễ vỡ chăng. Become fragile-minded and lacking. I think here is a verb. You should use a verb to lack, you know. Chỗ này nên dùng cái động từ to lack đi. And lack self-confidence gradually. Thiếu sự tự tin một cách đều đặn, từ từ. Okay. Cái chỗ này bạn lật ngược vấn đề lại nếu có chuyện gì xảy ra nếu mà không cho chúng quyết định gì đó. Okay, Phúc, you want out? Okay, you can go to your football court now. Đi được nha. You can go now. Have fun, Phúc. Yes. Chỗ này bạn lật ngược vấn đề lại, điều gì xảy ra nếu mà không cho trẻ nhỏ quyết định. Thật sự cũng là một cách tốt để mà chứng minh được cái lợi ích của chuyện making decision cho trẻ nhỏ quyết định. If you turn around a situation like this, you using counter argument, it's actually a good idea to do that. To prove your point that allowing children to make decisions is actually good for them. Good. In conclusion, both viewpoints appear to be convincing when it comes to various circumstances and teaching methods. And as a society need more creative and selfless individuals, there ought to be a certain freedom for the children along with the boundary of this liberty. Phương pháp giảng dạy ha. Be careful, because we are not talking about how to teach children in this essay, okay? So this one might be a bit off. Okay, cái bài này nó không có nói về cái chuyện mà dạy trẻ nhỏ như thế nào nha. So this one is a bit off. Cái này nó hơi bị lạc ra nha. And the society need more creative and selfless individuals. Và thường á là một cái câu không có bắt đầu bằng cái dấu chấm xong rồi end như vậy nha, hoặc là chấm, hoặc là but, hoặc là chấm xong rồi cái gì đó mà như thế này nha. Normally a sentence does not start with and or but, you know, or you know. So also, a society more creative and selfless individuals. Khi xã hội, bởi vì xã hội cần nhiều cá nhân không có ích kỷ và nhiều cá nhân sáng tạo hơn, nên có là một số cái sự tự do cho trẻ nhỏ cùng với cái rào cản cho cái sự tự do này. Okay, that actually is a good opinion, I think. Okay, but Miss Tường, what do you think? What do you think is a band score you should receive? What do you think about the band score of this essay, Miss Tường? About 6 or yeah. I think 6.5, because mainly you answer the points in the essay questions quite well. There's no big off-topic things. Nhìn chung là em trả lời cái câu hỏi, cái nội dung cái đề bài nó rất là tốt và không có nhiều chỗ lạc đề cho lắm. However,
in each sentences there are occasions where there are things that can make the meaning less clear, and there are places which I do not understand can affect the CC score greatly. Tuy nhiên trong từng câu thì nó lại có một số cái nó ảnh hưởng đến cái sự mà kết nối câu do một số cái không hiểu nè, hoặc không liên quan nè, hoặc là hơi lạc đề xíu nè. So I think that is band 6.5. Mình nghĩ là 6.5. Okay. Right. Any question? No? Các bạn phải viết lại nha. You need to rewrite this one, okay? Be careful. And watch the video several times. Learn from your mistakes, okay? Phải coi lại video, viết lại nhiều lần nha. Học từ cái lỗi sai của mình nha. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.